đã lui ra khỏi khu vực bùa rồng thì Đức sẽ lại tiếp tục đẩy khu vực đường trên. SKT đang giữ một thông điệp rằng chúng tôi muốn dứt điểm trận chung kết này 3-0 một cách gọn gàng, không phạm bất kỳ một sai lầm nào cả. Bây giờ họ tiến vào khu vực đường giữa. Và khi họ không thấy ai được bản đồ nữa đường dưới, họ có nhảy vào, họ không thấy Dasha nữa, phát hiện là đối phương mất đi, đường giữa không có Huy, nên chấp nhận lui về, mua thêm trang bị, hồi phục những con mắt của mình đến từ Quốc để di chuyển ra khu vực Hammeron, kiểm soát tầm nhìn và cắm mắt rất chắc chắn và an toàn, không mắc bất kỳ một sai lầm nào cả. Đây là thời điểm mà Rise cực mạnh, thời điểm mà vừa xong quyền trượng đại thiên sứ kết hợp với khoảng chừng 7 đến 8 điểm gần cộng dồn thành công cái trượng tiền sinh. Thì đây là thời điểm Rise rất mạnh khi mà lượng khác bên phía của đối phương sẽ tương đối là hạn chế, trong khi Rise đạt được cái ngưỡng sức mạnh tối đa ở giai đoạn giữa trận của mình. SKT sẽ nhanh chóng tìm cách đẩy mạnh tốc độ trận đấu trong khoảng thời gian này. Họ có hai trang bị lớn của bạn thêm cái thanh kiếm BF, bây giờ vấn đề là họ chọn nào đẩy không thôi. Ngược ra khi đã có 3 rồng ở điểm cực kỳ sớm rồi, họ cứ tiếp tục giữ lợi thế ở các đường và đẩy đối phương về gần trụ 2, quyền kiểm soát xung quanh vùng Aron hiện tại thuộc hoàn toàn về SKT. Mắt thì cắm rất nhiều, bật máy quét lên đi phá mắt của đối phương. Wolf mới cấp độ 8 mà thôi, chưa thể nâng cấp máy quét của mình, còn di chuyển luôn luôn là chủ động hơn đến từ SKT. Kia là đút xuống khu vực đường dưới khi mà muốn tấn công hàng Baron này, đẩy đối phương về, không cho đối phương có cơ hội nào cả và đứng đợi chung với nhau. Wolf và Blanc, hai người này hỗ trợ và đi rừng, sát thương là hạn chế nhưng sức ép là có khi đường trên bạn đang nhảy vào và cái nơi cũng có khả năng chung vào. Bùa xanh vẫn được giữ cho Huhi với sự hỗ trợ đến từ Smethy. Tuy nhiên, bùa xanh này liệu đem lại bao nhiêu khả năng phòng ngự trong tình huống đường giữa này đây? Anh ta vẫn đứng rất xa. Anh ta phải dùng cái kỹ năng xa nhất của mình đầu tiên để tấn công vào lưng, đó là cú quyền, để có được sự an toàn. Bởi vì nếu mà cú một hay là hủy ngục, rất nhiều cảnh tù tội đang chờ đợi series ở trong trận đấu, trong ván đấu này với những người tướng mà bên phía SKT chọn. Sức ép đến từ hai cửa, SKT ở đường giữa 4 người dưới bước đẩy vào, thành từng tung ra, Louis bị mất tầm 1/3 mà không có sự hỗ trợ qua của Tầm bắn xa ra bắn liên thẳng giúp cho bạn tấn công được thường. Ở phía dưới này thì Đúc mặc dù là bị trụ tấn công, mặc dù là bị Dashan giữ lại, nhưng khả năng chống chịu của anh ta là vô cùng nhiều rồi, có được lợi thế về cấp độ nhưng không vấn đề gì lo ngại cả. Bán mặc dù bị kéo máu nhưng khi đi chung lại với Nami của Quốc, họ bắt đầu kiểm soát xung quanh vùng Baron này, không có tầm nhìn và khả năng chống chịu đến từ ST để ăn Baron. Đó là điều mà siêu định tốc biến kén nhện và Smethy không thể tỉnh được. Đây là lần thứ bao nhiêu tôi không nhớ rõ lắm ở trong trận chung kết khi mà CC của SKT chồng một cách hoàn hảo. Không phải là Smethy bấm không kịp, anh ta có bấm đến nát bàn phím thì cái nút R nó cũng không thể nào phát huy tác dụng với kén nhện và một độ ngữ được chồng không có khoảng trống. Faker lao lên, đó là Afterbu không còn trên bản đồ. Huhi không thể nào dùng chiêu cuối vào SKT ở trong ván đấu này được. 3 điểm hạ gục cho SKT, double kill cho xạ thủ của họ và chắc chắn 100% là con Baron. Faker quá ghê gớm tình huống vừa rồi khi mà anh ta quay lưng lại với chiêu cuối của Cassiopeia. Anh ta bị làm chậm nhưng anh ta dùng khăn giải thuật để giải làm chậm và lao thẳng vào đội hình đối phương, gây áp lượng sát thương khổng lồ. 3 điểm hạ gục, 4 điểm hỗ trợ pha vừa rồi, nhưng khoan đã Blanc trừng phạt thành công rồi. Bỗng nhiên Đức lại quay đi nhưng rốt cuộc 9-1 hiện tại dành cho SKT, có bùa lợi Baron. Nhưng nhìn tình huống vừa rồi khi Faker chủ động lên, ta thấy nó không bị chiêu cuối, ta quay mặt ngược trở đi, đúng là vẫn bị làm choáng. Khi mà anh ta dồn sát thương vào thì chẳng còn một cách nào để chống cự nữa cả. Và Faker hơi tự tin quá trong pha này, năng lượng không còn nhiều, anh ta vẫn một mình đẩy lên tiếp, tính toán đủ rồi sau đó với bùa lợi Baron về rất nhanh. Bang lao tới thanh trừng, rất tiếc là tầm hơi ngắn và không trúng nhiều bên phía của CLG. Nhưng thời gian của CLG tại MSI 2016, hay nói chính xác hơn là thời gian của giải đấu này, nó chỉ còn tính bằng đơn vị phút thôi. Nhưng tôi cảm nhận rằng đây là một giải đấu rất thành công của GG và họ sẽ học được vô cùng nhiều thứ sau khi đối mặt với SKT. Nếu bạn nhớ về chung kết thế giới 2015 thì Origin sau khi bị thua trước SKT, nhưng khoan là phía này tốc biến thoát đi luôn của Stixxay. Quay trở về với Origin thì ngay sau chung kết thế giới có giải đấu IEM thì họ chứng tỏ sức mạnh vượt trội so với các đội còn lại và có được chức vô địch. Còn nếu mà CLG quay trở về Bắc Mỹ và họ là tiếp tục thông kỳ rõ ràng, SKT đúng là một phòng tập
vượt thời gian dành cho các đội có cơ hội đối mặt với họ. Rasan đang bị tấn công kén nhện, đã trúng một tủ nữa, không cần được dùng cũng được nhưng mà hơi bị liều. SKT chưa hoàn thành điểm 2 gục của mình. Faker đang bị tấn công, bắn nhưng Lăng đã che rồi. Faker còn đủ 100 máu, pha tốc biến lên, Rasan hạ gục được Lăng. Faker phải chạy đi phía bên này, cù cứu sinh được dùng. Hãy chú ý vào bàn, anh ta đang sẵn sàng lướt vào, anh ta chỉ đợi cơ hội mà thôi. Anh ta đập bẫy và anh ta bị bắt, anh ta không thể nào chống cự được, kịp kéo theo Huhi nhưng mạng tắt điện dành cho Stixay. Quan trọng hơn là bùa đỏ dành cho Stixay, nhưng vấn đề là có bắt được ai không. Đúc đang có ý định canh làm choáng, thủy ngục trúng không làm choáng được Stixay, cho nên Stixay vẫn đang bắn được. Stixay bắn liên tục vào Đúc. Đúc có điểm hạ gục khi mà anh ta dứt điểm về Smithy, anh ta dứt điểm được luôn Abromu, anh ta dứt điểm luôn Stixay và Đúc hoàn thành cú triple kill của mình. Faker là người quét sạch CLG. Faker lao vào tình huống vừa rồi khi anh ta đứng ở phía ngoài, anh ta có khả năng hồi phục ngược trở lại. Và đó là đầu tiên khi Faker mắc sai lầm, Bang cũng mắc những sai lầm. Những sai lầm này không thể nào bị khai thác khi mà có quá nhiều ngôi sao đội hình của SKT. Đầu tiên kén nhện trúng, họ lao vào, không khả năng hồi phục ngược trở lại. Faker bị trụ tấn công, anh ta bị sát thương rất nhiều, dồn vào tốc biến thoát ngược trở về. Blank là người phải chấp nhận nằm xuống thay cho Faker. Rasan rất cố gắng tìm kiếm cái bẫy đặt rất tinh quái đến từ Stixay, đạp trước là Quốc nhưng vẫn còn cái bẫy đặt ra, và Bang là người nằm xuống nhưng ta cũng kịp kéo theo Huy. Và tiếp theo khi mà Faker ta có khả năng hồi phục, những cú quy trả ngược lại của anh ta là tầm tối đa, hồi phục đủ lượng máu. Đức có một lượng sát thương cũng chấm chịu của ta nhiều, nhưng sát thương của anh ta đã bị kê ra giữa 3 thành viên đối phương và cực kỳ khổng lồ, dứt điểm Avromu, dứt điểm Smithy, dứt điểm luôn cả Stixay. Đúng rồi, thì Đúc đã canh thành công của làm choáng. Đúng rồi, tôi tưởng nó không làm choáng được bởi vì có nhiều người trong tình huống đó quá, nhưng vẫn nhìn lại thấy cái thanh trắng nó vẫn chạy, là Stixay vẫn bị làm choáng trong pha đó. Và Faker cũng rất lạnh lùng khi mà không cho phép Đúc có được cú quadra kill của mình. Chắc chắn anh ta sẽ hoàn thành xong cú quadra kill, nhưng Faker là người dứt điểm và quét sạch được cái CLG. Và với lợi thế được giữ lại, SKT tiến lên khu vực đường trên, Bang bắn liên tục vào trụ 2 của bên phía CLG. Faker thì giữ vị trí phía bên ngoài, luôn luôn gây sức ép. Đến bây giờ thì Blank mới tới, SKT mới đủ đội hình đây nè. Họ có mặt từ phía sau khi mà Blank cộng với lại cả Faker đi vòng ra, kén nhện trúng vào Huy để lưu thành viên đối phương. Nhưng còn những cái bẫy giúp cho Stixay phòng ngự, nhưng chỉ phòng ngự khi lính còn ở trụ mà thôi, còn lính không còn ở trụ bắt buộc người ta phải lui về. Nên bỏ trụ mà không còn là SKT sẽ tràn vào thủy ngục không trúng. CLG thoát đi được sau khi trụ không còn nữa. Bang lướt lên bắn. Anh ta vừa rồi hơi xui, hình như không một cú chí mạng nào cả. Stixay trả sát thương lại nhiều, thậm chí còn nhiều hơn. Stixay thậm chí là anh ta có cú E trúng vào đối phương thì sát thương trả là nhiều. Nhưng Bang thì có khả năng hỗ trợ phía sau từ Quốc đúng là không nhiều, nhưng vẫn đủ kịp để hồi phục. Họ vẫn tiếp tục gây sức ép ở khu vực đường trên. Phong cách về tình hình con số đó là 13.000, sát thương là cực kỳ khổng lồ của Bang rồi. Stixay chỉ là cố gắng tấn công mà thôi, vì anh ta chỉ có vô cực kiếm, cung Runan và song kiếm mà thôi. Còn Huhi lại không làm choáng được ai cả. Cù cứu sinh được dùng để câu thêm thời gian cho anh ta. Phía ngoài Dasan chụp vào người của Bang, nhưng Bang lướt về phía sau được, chỉ có một người đầu tiên nằm xuống là Đúc mà thôi. Stixay vẫn đang bắn được, tầm của anh ta đang phát huy lợi thế. Blank bị bắt lại, Stixay đang bắn liên tục, nhưng Faker đã tìm được điểm hạ gục đầu tiên của mình và anh ta tràn vào phía sau hậu tuyến của CLG. Anh ta tìm được cú double kill. Stixay làm được điều tương tự, mỗi bên mất 2 người trong pha giao tranh vừa rồi. SKT bắt buộc phải lùi về khi Blank đã không còn quá nhiều máu. Faker có khả năng dứt điểm đối phương nhưng không có ai hỗ trợ phía sau anh ta cả. Và Bang trong tình huống vừa rồi cũng phải bị nằm xuống bởi lượng sát thương đến từ Stixay. Và bỗng nhiên cơ hội thật ra là rất nhỏ mở ra cho CLG khi mà Stixay có được 2 điểm hạ gục. Và tiếp tục từ phía đằng sau đây, cái trụ là quan trọng nhất khi không có lính hỗ trợ, Đức chống chịu quá nhiều và khi anh ta cảm nhận rằng không thể nào chống chịu được nữa, nhưng sát thương vẫn là vừa đủ của Stixay, là liên tục bắn đối phương đứng chung lại với nhau, nhưng sức bật của Ran thể hiện rất rõ tình huống vừa rồi. Những cái bẫy rất khó chịu của Stixay. Bang lý do tại sao anh ta giữ vị trí rất tốt nhưng phải nằm xuống là bởi vì anh ta đặt bẫy, khi đó kích hoạt cái nội tại của Stixay. Và với cái tầm của Kathleen và cái tốc độ bắn cao, anh ta kịp bắn 2 phát trong tình huống mà Bang đặt bẫy. Và cái phát dứt điểm thật ra là phát đến từ Runan và nó trong tia tầm ra dứt điểm thành công. Đó là điểm mạnh của Kathleen khi bạn thời điểm hiện tại. Đúng, nó giống như cái pha ở trong trận chung kết LCS Bắc Mỹ khi mà đối phương đã ra đủ tầm rồi, nhưng phát bắn cuối cùng thì cái người mà bị bắn đó lại đi về phía đồng đội của phía
Đó, thì sau đó nó thành một tình huống là sát thương lan ra đến từ cuồng cung Ronan. Lý do tại sao mà cuồng cung Ronan là trang bị thứ hai, thậm chí đầu tiên của Kathleen hoàn thành, nó là như vậy. Nhưng câu được bao nhiêu thời gian nữa đây? Đây là phút thứ 33. Thật ra tôi nghĩ rằng CLG đã làm được rất tuyệt vời rồi, đặc biệt ở trong ván đấu này với lợi thế mà SKT có và họ câu được tới thời điểm này. Và Tixay đã hoàn thành xong 3 trang bị. Nếu như mà hên thêm chút xíu, chí mạng nhẹ nhẹ 3 cái liên tiếp chẳng hạn. Nhưng đồng nghĩa với việc thì Bang cũng phải thiếu may mắn trong cuộc tấn công của anh ta, vì vô cực kiếm của Bang cũng đã có và anh ta rất thiếu may mắn trong những tình huống giao tranh vừa rồi, khi mà chúng tôi đếm sơ sơ chí mạng của Bang hình như là nãy đến giờ tôi chỉ thấy khoảng chừng 2-3 lần mà thôi. Smithy nhảy qua tường thoát được, Dasan đang lao lên, anh ta chụp vào người ai đây, đó là plan chuyển sang dạng nhện để có thể đánh đu, vẫn giữ chưa đánh đu được bởi vì đã đập trúng 7 rồi. Điểm hạ gục dành cho bên phía CLG, đút đáp xuống cũng dính 7 và đang bị bắn liên tục, anh ta buộc phải gồng chiêu cuối, bắn chiêu cuối không trúng ai cả. SKT đang liên tục bị mất người trước khả năng bắn tốt của Stixay. Faker đứng đợi sẵn và anh ta không dám tiến lên quá cao, ngục cổ ngữ lẫn thủy ngục dùng để rút lui. Smithy bị dính của chí mạng và tốc biến lao lên, đúc là người bị giữ lại. Huhi lao lên, Huhi bị làm choáng và cú chiêu cuối của ta lại không có tác dụng. Cù cứu sinh được bật, Bang đang bắn từ phía bên hông, anh ta đang chờ đợi cơ hội. Romu kiệt sức rất tuyệt vời để cho Stixay vẫn có thể bắn được. Mạng tắt điện dành cho Huhi, nhưng Bang đang lên tiếng thật sự. Anh ta thấy Stixay bắn nãy giờ ngửa tay cũng muốn bắn theo nhưng không được, double kill phải lui ra. Đúc mất giáp thiên thần, Bang dính một cú quách phá quách trúng, không còn máu tham gia pha giao tranh. Đúc tỉnh dậy ngay cái bẫy nhưng anh ta vẫn kịp hạ gục Huhi. Thủy ngục tuyệt vời của Quốc và CLG rất xuất sắc, nhưng bằng một cách nào đó SKT chỉ mất một người. Và nước đen có khả năng quay ngược lại, thanh trừng đến từ Bang tấn công rất nhiều và Dasan bắt buộc ta phải lui ra. Tixay đang có sự hỗ trợ của Dasan để bắn, anh ta vừa rồi né được ngục cổ ngữ, anh ta rất muốn bắn tiếp trong pha này nhưng rất tiếc là không thể nào được nữa bởi vì lính đang tràn vào ở cả 3 đường. Bộ đôi của CLG buộc phải lui về và ngay lập tức bên phía CLG sẽ phải lao nhanh ra khu vực hang Baron bởi vì SKT sẽ giải quyết con Baron này rất nhanh. Họ chấp nhận bỏ Baron vì lính ở cả hai đường như vậy. Nếu là Baron, đối phương sẽ quay ngược trở về tấn công rất nhiều thời gian, mất bùa lợi Baron. Chờ xem SKT dùng bùa lợi Baron này như thế nào. Còn với COG khi đã thua con số hơn 10.000 tiền nhưng có hoàn thành như vậy nghĩa rằng rất tuyệt vời COG rồi với cách mà Tixay chọn vị trí. Giống như nên ta trong cả pha ranh ta đứng ở phía dưới để bùa tấn công để lấy nội tại dễ dàng hơn. Và khi mà Bang đứng từ phía bên trái, cố gắng của anh ta là eo qua bờ tường để có khả năng tấn công dễ dàng hơn, để chấp nhận mất tốc biến khác khỏi chim biến dị để gây một lượng sát thương lớn hơn rất nhiều. Còn Faker được cú quyền của Dasan để ngược ra khả năng họ cùng dứt điểm với Huy, nhưng khoan đã quay lại giao tranh. Dasan bị dính ngục cổ ngữ, dính luôn chiêu cuối của Quốc, anh ta vẫn đang cố gắng sống sót và anh ta hồi lại một lượng máu khủng khiếp, nhưng hồi bao nhiêu cho đủ đây khi mà Bang bắn liên tục. Quốc đang lao lên, lăn lao lên, kén nhận không trúng ai cả. CLG chỉ mất một người và tạm thời rút lui được thành công. Nhưng SKT với bùa lợi Baron, với con rồng 5 đang chờ đợi họ, CLG không thể lui về bây giờ là không còn cơ hội nào nữa, họ vẫn phải tiếp tục ở khu vực này. Tuy nhiên chỉ cần 2 người thôi, Lan và Faker đem lại bùa lợi rồng 5 cho SKT. SKT thì không cho COG lao ra khi mà Bang đứng giữ lại phía trước khu vực đường giữa, thậm chí là đang đứng lên khu vực đường trên tấn công vào cái trụ thứ 3 đường trên. Nhưng hiện tại khăn kỹ thuật của anh ta không còn, tốc biến không có nên bắt buộc phải lui về mà thôi, đang đợi của mình và bắt buộc phải rút lui về trong tình huống này vì hiện tại đường dưới cái cờ chưa đẩy vào và năng lượng của anh ta thì không còn bao nhiêu cả, nhưng trừng là cực kỳ nhiều sát thương và nó khiến cho CLG phải rút lui. Dasan chuẩn bị hồi sinh lại, anh ta có dịch chuyển nhưng ở khu vực đường trên rất tiếc là mắt của bên phía CLG lại vô cùng hạn chế cho nên không có cơ hội để ra dịch chuyển nào bất ngờ. Có những con mắt đang ở sau rất xa, không được ra thành ra dưới để phòng ngự, nhưng lúc anh ta dùng cái khiên của mình quăng vào cái trụ và với bùa lợi rồng 5 và sự hỗ trợ đến từ lính có bùa lợi Baron, trụ 3 đường dưới của CLG đã không còn. SKT đang nhận thấy cơ hội vô địch của mình đang rất rõ ràng. 2 cửa của đối phương không có trụ 3 bảo vệ, họ tiến vào Bang lướt thẳng lên bắn 2 phát có chí mạng và SKT tí nữa thì rụng. Lan kén nhận tung ra trúng vào Dasan, sát thương dồn vào thủy ngục tung vào không cần trúng, nó chỉ dùng để đẩy CLG ra mà thôi. Và SKT đã có 2 cửa bị tấn công bằng pha chí mạng tiếp tục đến từ Bang và đẩy lui thành công Smithy và họ đang đợi Faker đường trên để vào
ba đường đối phương, chắc chắn có phản đấu hoàn hảo trong phản đấu cuối cùng chung kết này. Họ sắp sửa kết thúc trận chung kết với tỷ số hoàn hảo 3-0. Thủy Ngục tung vào đá xanh, bất lực lao ra, đợi đồng đội ra không kịp, cù cứu sinh phải dùng SMT đứng trong đó, nhưng hết cái cù cứu sinh này thì CLG đang phải bỏ chạy, đút lao thẳng và làm choáng Huy, tung chiêu cuối trúng 3 người và SKT tràn vào, họ lấy được 2 điểm hạ gục. Họ muốn có thêm, đó là 3. Stixay là người duy nhất còn lại của CLG trên bản đồ, nhưng vấn đề không phải là Stixay, vấn đề là SKT hoàn thành bộ sưu tập thành tích quốc tế của mình, thống trị toàn bộ các giải đấu và khép lại MSI. Có lẽ sẽ phải rất lâu nữa để có một người cầm danh hiệu là Faker. Vì với danh hiệu hiện tại của anh ta Có rồi. đấy là một người khu vực đường giữa khác là để có thể vươn lên một tiêu như Faker chắc là rất dài. Chúng ta phải luôn luôn nhắc rằng tất cả mọi danh hiệu của Faker gắn liền với SKT, gắn liền với Bảng, gắn liền với chương trình của thì anh ta không phải là người một mình làm nên tất cả, nhưng một vai trò rất quan trọng của SKT trong hành trình hoàn thành danh hiệu của mình. Hoặc là như vừa rồi bị giật mình khi mà đèn nó vẫn choáng lên như vậy. Xin được chúc mừng SKT, họ đã thống trị toàn bộ các giải đấu quốc tế mà một đội liên minh huyền thoại chuyên nghiệp có thể đạt được với chức vô địch tại MSI 2016 này. Xin chúc mừng họ. Việt Nam Esports TV xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của các bạn. Chúng tôi vẫn sẽ cho các bạn tiếp tục theo dõi phần lễ trao giải, còn phần bình luận của chúng tôi xin được kết thúc tại đây. Thank you very much, gentlemen. SKT celebrates as the confetti falls around the trophy that they have fought so hard for. The one thing that they didn't have in their trophy case, they can now lay claim to. I mean, Faker was very eager there as well. Just jumps up, holds the trophy up. It's like, I'm the captain, boys. I'm going to lift that trophy on my own. But they're sharing it now, though, and I just can't say enough about how impressive it is that SKT has sustained this dominance. Oftentimes, we overlook that fact. And to think that last year, heartbreaking 5 games versus a Chinese lineup in EDG to come into Shanghai and be able to take out North America's CLG. Alright, as Rendon moves onto the stage, we've brought Winston Zhang to the analyst desk to help us with some translations through the winner's interview, as well as the presentation of the medals. So congratulations SKT for winning the MSI Championship at Shanghai. Give SKT a round of applause. Now we'll have Riot Games. These are the directors of esports at Riot Games, Riot Magus and Brad Moore, moving to the stage to help with the presentation of the medals. Yeah, we're finally be able to see how SKT has gotten so good in the first day, but on the second day and third day, they didn't do so well, but they finally managed to come back and finally be able to get a championship at MSI. Finally be able to beat NALCS today at the final day. And they're going to crown the trophy. This honor belongs to every single player and belongs to the entire team. Thank you, Div. Thank you, Faker. Thank you, Blank. Thank you, Wolf. And Ben. And their manager, Cut, and Cole, coach. They performed so well, one after another. They have finally been able to win every championship and every tournament. World Championship, IEM, MSI. This is the very last championship that I've yet to get, but today they finally got it. This honor also belongs to LCK. Now, let's take a picture along with our guest and SKT. And congratulations to MSI World Championship, SKT. A much-deserved picture at that. Blank getting startled by the confetti cannons. I don't blame him.
I just love Blank here. He's happy after the win. The sheer amount of emotion on his face after getting a trophy, I just think that is the thing you watch for. Just how happy he is with it, make everything worth it. Now we have Faker and Blank. We're gonna get a quick onstage interview. 首先的话呢，我们要问一下 So first off, Faker 大 Faker, 那 Demon King 是 Faker. 获得了本次的季中冠军赛的奖杯。 Now you have finally won the MSI 现在此 championship. 时此刻有什么话想 The very last championship that I get. What do you have to talk to the fans at this stage? 네, 이렇게 우승까지 할 줄은 좀 몰랐었고 그동안 좀 한국 팬들이나 세계 모든 팬들이 응원을 많이 해줬기에 저희가 우승할 수 있었다고 생각하고요. 그리고 현장에 와주신 중국 팬분들한테도 정말로 감사드립니다. 네, 谢谢. 然后菲克是说他没有想到，就是居然可以走到这一步。 He didn't know he can make this far, and he cannot do this without everyone's support here. That motivate them to keep them moving forward and to finally get the victory. So thank you so much for everyone, for the Chinese fans here 实 today 现 at 了 the 大 stadium. 满贯之后，我们很多的人，包括是 So after getting every single champion, 大魔王，接下来的 we're very curious. What's next step for you? 지금은 유일한 가져가지 못했던 우승컵도 가져가는데 그래서 이 스포츠 목표는 혹시 무엇인지 새롭게 얘기해 주시죠. 모든 그 대회에서 우승을 하긴 했지만 앞으로 생기는 대회들도 또 다른 대회들이기 때문에 앞으로 있을 대회들도 다 우승할 생각입니다. 他说他的目标就是， Said 虽然现在过去的这些在 his 联 goal is 赛 that S 级的联 what's 赛里 past 面都获得了胜利，但是以后还会有源源 What's 不断 past 的 is 这 past. 些联赛出来， But there are going to 他 be 希望 more 在以后 championships, 所有的 more 比赛里面 tournaments, 都获得胜利。 and he wants to take them 好了， all. 在赛完了 Faker 之后呢，其实本届大赛啊，黑珍珠 Blank 的表现也是非常的棒。 Well, 有请到 the Blank other 来到我们的翻译的身 player 边， Jungle, 我们也是要 Blank 简短 also 地采 played 访一下 phenomenal Blank in this tournament, 那 and we're going to Blank give him 在 a 加 quick 入到了 interview. SKT 战队之后，现在已经实现了 So after IM 包括是 joining 本届的 SKT, 季中冠军赛 Blank 的 has 两座 won 奖杯了。 IEM championship and MSI championship along with SKT. What do you have to say? SKT를 졸업하고 다음에 IEM이랑 MSI의 이런 세계적 대회에서 다 우승하게 되는데 그래서 옆에 같이 싸워주신 그런 팬분들이 그 말씀해 드리고 싶은 말. 일단 부족한 저를 많이 챙겨주신 팀원들이랑 코치님, 감독님들 정말 고맙고 정말 케어를 잘 해주셔서 저희가 또 우승까지 하게 된 것 같아요. 정말 감사합니다. 然后 Blank 是说，就是非常感谢，就是他在 Thank you 状态 very 不好的 much 时候， for 依旧 everyone 就是 who support him when he didn't play so well, and to continue supporting 还 him. 有就是教练。 Everyone, the fans, the coaches, all the other players who has been supporting him. And thanks 好了，那 everyone 么在 to 采 have 访完了我 him 们 on 的 his 队伍 side 的选 along 手之一之 with 后 him. 呢，我们也是再一次的恭喜本次的季中 Now, 冠军赛的 after 冠 interview, 军 we just 来自 once LCK 的 again 王者 congratulations SKT. 我们再次把掌声送给他们。 We give them another round of applause. 在经过了本届比赛之后呢，今天的 After 期中考试对于各大赛区来说是暂时的告一段落。但是我们有理由相信，今年 So 在 MSI 美 has 国的 finally 四 come to 战 the 的 end. 世界 But 全球 coming up 总决赛 next 的 is 时候， going to 肯 be 定会 Season 包括 6 各大赛 World 区为我们 Championship 上演 in 一 the 个 United 干净的 States, 对决。 and we'll 同样 definitely bring 各 you 大 on 赛区的 more 夏季赛 exciting 马上 games. 也要开始了，我们要继续关注 And 这 also 个属于 LPL is about 英雄联 to 盟夏 start. 天。最后再一次把掌声送给我们的冠军 SKT。 Well, once again, a much-deserved victory there by SKT, the reigning world champions and now the MSI champions to boot. Once again, Winston, I'd like to thank you for help with the translations there. And we're going to hold you on the desk at least for a little bit longer to maybe get some insight from you as well. But gentlemen, let's break down this run here by SKT through the group stages. They had a bit of a stumble, the reformation, and then the ultimate victory over CLP in the finals here. Yeah, I think that this
this tournament, when you have a look at historically how much this team has accomplished, but they've also had some huge ups and downs. And I think that the start of this year, it looked like maybe they were going to be slumping one more time, but they've come back through adversity. They've made the roster changes that they needed to do, and you know what? Like ultimate validation here of a lineup, because they 3-0 North America CLG, who was also an impressive team at this tournament. Yeah, COD stepped up, and their motto was win everything. But it's SKT who has actually won everything at this point. Well, LCK, their motto like MSI, fear none, and World like Championship. They also said win everything at the end of like every interview. Their goal coming into the season was to win everything. Their motto coming into the tournament: respect all, fear none. Yeah, and the way SKT just systematically takes each team apart. They're like the Borg. They just always adapt to any situation and will continually get stronger and stronger. Who's going to beat them at this point? Because this was the year for them to go down. They switched out 2 players, the season changed again, and they win yet again. Yeah, that's the big question that we have left to answer. Crepo, any thoughts on that one? I mean, just the biggest slump since the 2014 season where things didn't go that well, and it was looking very rough. It all looked like Rocks Tigers would be here, honestly. That's very true. They probably are. Also, to answer the Jazz question, who's going to beat them? Probably the Rocks Tigers, if anybody. Maybe China can keep progressing, because we can't also... We have to mention, rather, just the progression that China has made in these tournaments. RNG definitely showed up. Yeah, sadly, they played the semifinal instead of the final, but that could have been definitely a worthy final as well. Yeah, but I'm sorry to cut you off there real quick, Fun, but before we head down to an interview for ourselves, I want to come to Winston and ask you what it's been like to experience this event here in Shanghai, China, since you've been very actively involved in communications with all the players from all the teams. What's been your take on this event so far? Well, this event has been amazing, and one thing I have to point out is that how excited the matches are, especially in group stage. Every team can beat every other team. So it's really exciting for the fans, the local fans here, to be able to come out and join the excitement for esports. I think everybody likes it. We have a really well set up stages. No shortage of exciting games through the group stages themselves. Gentlemen, let's talk about those. And so, like, in terms of the way that the entire journey of this tournament was, is that we had these expectations set. That that's so but and it's not to take us. It. Yeah, that's true. You got one right, and I don't. It's not to call it out and make fun of it. It's to say that was popular opinion. Was there were so many ideas of how this tournament would result, and it's great to see in international competition so many things turned on their head, barring the eventual SKT win, which is like, okay, exactly. When's that going to end?
Red team has slain the dragon. Blue team's turret has been destroyed.